Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ của nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Xin cảm ơn A3. Tóc thì quăng xít như là cái đồ chùi chén, mà xấu, mà đen, mà ốm. Thì thấy vợ xinh xắn, lúc nào cũng chọc ghẹo thôi. Mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to thật kêu để đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi, xin chào hai bạn. Dạ em chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận. Em tên là Mỹ Hạnh, em 28 tuổi. Em sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Mỹ Hạnh, Mỹ Hạnh 28 đang tuổi. làm nghề gì? Dạ, em là nhân viên văn phòng chị. Còn em? Dạ chào chị Hồng Vân, chào chị anh Quốc Thuận, chào quý vị khán giả. Em xin tự giới thiệu là em tên là Nguyễn Minh Nhật. Em năm nay 28 tuổi và nghề nghiệp là bộ đội. Ủa nói nghe nè, nếu mà cái ngành bộ đội là em hầu như là ở trong doanh trại suốt, mà không biết cơ duyên nào em gặp được bà xã em vậy. Mà bà xã em quá xinh xắn đi. Mà cái cô này thì phải ngồi trong văn phòng. Đúng rồi. Anh này thì ở trong doanh trại. Đó mà hai người sao gặp nhau? Em với lại chồng em á là bạn học năm lớp 7. Dạ biết nhau rồi học chung lớp á chị. Ảnh thì hồi đó ảnh quậy lắm, mà tóc thì quăng xít như là cái đồ chùi chén. Mà xấu, mà đen, mà ốm, mà nói chung á là quậy nhất trường á, nó quậy lắm. Học chung lớp em, mà lúc đó là em được làm lớp trưởng, theo phá hoài à. Có lý do gì mà phá cô này? Người ta lớp trưởng thì xinh xắn vậy mà phá là phá làm sao? Dạ tại vì lúc trước lần đầu tiên gặp vợ của em á thì thấy vợ xinh xắn thì cũng thích, nhưng mà không biết tỏ tình sao nên lúc nào cũng chọc ghẹo thôi. Đúng rồi. Hồi lớp 7 á là con trai kỳ cục lắm mà thích cái người nào là y như rằng hoặc là ghẹo mà hoặc là chơi mà xô á, giống như đi gần gần ấy xô một cái. Em đi lên trên cầu thang á, ảnh đi sau á, ảnh lấy cây thước bép vô trong cái mông em cái bóp. Em quay lại em tức lắm, em âm thầm về lớp, em cầm nguyên cây chổi ở trong lớp á, cành phan lên đầu anh cái bóp. Trời ơi má ơi. Mà ảnh không có giận, lúc nào cũng cười hà hà. Trời ơi, còn cái trò lắng mắt gì trò nữa nào mà nó nhát em nữa không? Dạ bắt sâu lông á. Trong trường em á là có nguyên một cái vườn cây ở phía kế bên trường. Cứ mỗi lần mà ra chơi á, qua bên đó cứ lấy sâu á bỏ vô trong bóp viết em á, chừng cô vô cô dạy, em lấy viết ra em viết, tình cờ con sâu nó bò lên, em la quá trời luôn, em leo lên bàn em đứng em nhảy chứ. Lúc đó bên này chắc khoái lắm đúng không? Dạ đúng. Cười không? Phải. Mà em thích cô này, tại sao không làm những cái việc gì đó chẳng hạn như là ga lăng với cổ mà em lại chọc cổ? Tính tình của em thì gần phụ nữ là sợ nên không biết tỏ tình hay là ga lăng sao, nên chỉ biết chọc ghẹo để cho người ta chú ý tới mình á. Mà hầu như là con trai á, cái thời điểm lớp 7, lớp 8, lớp 9 á là vậy không á? Không có vợ ngoại trừ tôi. Không có đâu, y vậy đó. Hồi xưa tôi làm thơ dữ dằn luôn, tôi thích con bé tôi làm thơ suốt vậy đó. Không làm thơ, có viết thơ không? Có làm Thôi, đâu, không có. đâu kể luôn cái vụ viết thơ đi. Nhưng mà mượn bạn viết gửi cho em chứ không phải là ảnh viết. Nhưng mà lúc đó là lớp mấy? Chắc chắn. Dạ lúc đó là cũng lớp 9 rồi. Thấy chưa? Lớn dần theo thời gian, em hiểu không? Bắt đầu lớp 9 là biết viết thơ, biết làm thơ. Thơ tầm bậy bạ đó. Không có gì ra cái gì đó, giống như là Lúc đó em nhờ bạn em viết gì em còn nhớ không? Gì trời hôm nay sáng quá rồi Cho anh hôn cái má. chắc vậy, nhưng lâu quá em cũng không nhớ nữa, nhờ bạn viết giùm Em nhớ và gửi. bạn á Là sao? Trời hôm nay á, trời hôm nay có trăng sáng, Nhật ngồi ngay cửa sổ, nhớ tới Hạnh. Em đọc tới đoạn thơ tới đó cái em nổi da gà, em quăng cái dẹo. Mấy bạn trong lớp em á lụm lên lấy đọc. Như vậy là đến lớp 9 là em đã chuyển sang một cái giai đoạn là không chọc ghẹo nữa, mà là tỏ tình theo kiểu người lớn, là viết thơ đúng không? Rồi đến bao lâu thì em mới tỏ tình thiệt, tức là đến bao lâu thì mới là tỏ tình thiệt? Thì là lúc đó em học xong cấp 3 xong em đi nghĩa vụ. Đi bộ đội là khi mà được một lần em về phép á, thì em trên đường đi thì gặp một cô bé đang chạy xe đạp, mới nhìn kỹ lại người ấy năm xưa. Nay sau nhìn xinh là đẹp hơn lúc trước nhiều. Đó đầu em mới chạy về nhà, xong em mới nhấc điện thoại bàn lên điện cho nhà bên vợ là mới giả là nói cái bạn học hồi xưa chứ đâu dám nói là em. Nói em là vợ em là tắt máy liền, ghét rồi. Em nói là bạn cũ, con muốn xin số điện thoại, cái vợ em cho 2 số điện thoại luôn. Em nói chắc kỳ này chắc bị dụ rồi, bị dính rồi. Rồi đến khi nào thì mới dấp mí?
Dạ cái người ảnh trong điện thoại và em? Dạ ảnh cũng nói chuyện với em điện thoại qua điện thoại cũng mấy lần vậy đó. Rồi sau đó rồi ảnh mới nói thiệt với em. Lúc đó em mới biết là em bị gạt rồi. Nhưng mà lúc đó là ảnh cũng theo, cũng tỏ tình với em, cũng nhắn tin qua lại nhưng mà chưa có được gặp mặt. Rồi sau khi mà ảnh xin về phép, ảnh mới chạy vô nhà em luôn. Hai đứa quen nhau bao lâu thì mới cưới? 7 năm anh. Trời đất ơi, một mối tình từ hồi nhỏ lớp 7 lớp 7 tới lớp 12. Rồi đi lính là coi như là mấy năm rồi. Rồi yêu nhau 7 năm nữa. Dạ, yêu 7 năm nữa, là mới cưới năm 2014 này. À là mới cưới được anh hỏi nè, gần 3 năm à? Rồi lúc mà cưới nhau về coi như là tụi em đã quá biết nhau, quá hiểu nhau rồi. Vậy thì cưới về thì có những cái câu chuyện gì nó vỡ òa, nó thay đổi hết hoàn toàn không? Dạ ảnh thì cũng giống như là một số ca vậy đó. Nhưng mà cưới về cái này số ca hơi bị lỗi chút xíu. Là nấu ăn cũng được, hát cũng được. Mà nói chung là những cái gì anh cũng biết, dọn dẹp nhà cửa cũng biết. Nhưng mà nhậu với ăn chơi thì cũng biết luôn. Có nghĩa là có tật xấu gì không? Ảnh khoái nuôi gà chứ không phải là đá. Rồi ảnh chăm gà hơn chăm vợ nữa. Trời ơi. Có vô tâm không? Dạ vô tâm, nhiều khi em ở nhà em lo con cái mệt chết luôn á. Mà ảnh điện thoại về ảnh nói em ơi cho gà anh ăn giùm đi. Mà mình thấy ảnh thôi cưng gà quá mình cũng cho gà cho ảnh ăn. Mà lát anh điện thoại về em ơi em đếm đúng một con gà 50 hột lúa nha em. Trời ơi trời, 50 hột lúa. Em không biết là ảnh gạt hay là cái đó là chế độ ăn của gà ảnh nữa. Cái em cũng chạy ra em xúc lúa em cũng ngồi em đếm. Cái giống nàng tắm quá vậy. Cái em quăng xuống em nấu phùng lên quăng xuống em chạy vô điện thoại em nói anh giỏi anh về anh cho gà anh ăn đi. Em chăm con còn mệt anh còn bắt em chăm gà anh nữa. Cái tới bây giờ em cũng không biết là do gà anh ăn vậy hay là ảnh gạt em cũng không biết. Ủa rồi lúc mà vợ có bầu á thì em có quan tâm vợ không, có chăm vợ như chăm gà không? Không thì cũng ít thôi chị. Nói chung là ăn nhậu với bạn bè hơi nhiều nên vợ cũng thời gian nó cũng buồn. Vậy hả? Lúc mà vợ có bầu á? Lúc em gần sanh đó là em bị stress. Tại vì chồng á đi nhậu hoài bỏ em ở nhà một mình. Có nhiều khi á mà em không có đi chợ nấu cơm được thì em ăn mì gói luôn. Rồi đợi chiều anh về á, ảnh xách đồ ăn về cho em xong cái ảnh bỏ anh đi nhậu tiếp. Nhiều khi á em thấy cơm em cầm á mà em ăn không có nổi thì buồn. Lúc đó em stress nặng lắm mà em không biết là em stress. Rồi đến khi mà em về bên nhà em sanh xong rồi em stress nữa. Anh về á mới đứng anh dòm con chút xíu vậy nè. Xong anh bỏ anh chạy anh đi nhậu tiếp. Chứ anh không có quan tâm gì tới vợ con hết á. Mà lúc còn trong tháng á là em còn mẹ em với lại em còn em gái nó lo. Còn khi mà em về nhà chồng rồi á thì một mẹ một con em lo thôi à. Mà anh bỏ em anh đi hoài hả? Em nói anh ơi ở nhà anh phụ em đi, anh đừng có bỏ con với em nữa. Mà anh không có nghe. Anh nói là anh đi làm về mệt á, cho anh đi chơi quay quải với bạn bè chút xíu đi. Em cứ cằn nhằn anh hoài à. Nhưng mà lúc đó em cần anh quan tâm em lắm. Nhưng mà anh không quan tâm. Em lúc đó em ráng là em nói chuyện với bạn bè trên mạng thì em mới biết là mình bị stress. Rồi em mới hỏi mẹ là hồi xưa mẹ có bị trường hợp giống như con không? Thì mẹ mới nói là hồi đó là ba lo cho mẹ hết trơn rồi, mẹ đâu có bị đâu. Mẹ em không bị nên mẹ em không có biết trường hợp đó. Mà lúc đó em bị stress nhưng mà nó diễn tiến như thế nào? Lúc em về bên nhà chồng em ẵm con em ra ngoài để vô cái nôi. Em đóng cửa phòng lại, em ôm quần áo, em quăng hết luôn. Xong rồi bao nhiêu chén á, em đập hết luôn. Em vừa đập, quăng vô trong tường vậy đó. Em chửi, mày đối xử với tao hay gì thế Nhật? Mày đối xử với tao như thế Nhật, em quăng gì đó. Cái em lụm cái miếng mễ của bay chén. Em gạch vô trong tay luôn. Anh về á, anh mở cửa, anh bước vô trong phòng. Rồi xong anh ẵm con, anh bỏ anh ngoại anh đi. Anh nói mày khùng hả? Rồi sao? Rồi cái em mới gọi con em vô trong cho mẹ em giữ. Em chạy xe vô trong chùa. Vô trong chùa em nghe kinh á, rồi cho em tịnh tâm lại, cố gắng mình vượt qua giai đoạn đó. Bây giờ là em hết hẳn chưa? Dạ em hết rồi. Bé được 1 tuổi thì em hết. Tại vì em đi làm lại, giao tiếp với bạn bè ở ngoài, về đi chơi với bạn bè, giờ ảnh thì ảnh hiểu hơn. Sau này anh mới biết em bị stress, anh quan tâm hơn. Rồi lúc đó anh về anh phụ gia đình, phụ vợ thì em từ từ mới hết. Em cũng kiềm chế bản thân dữ lắm. Rồi bây giờ mẹ anh sao? Dạ mẹ em mới mất. Vậy đó hả? Dạ. Mẹ mất do bệnh hay là do lớn tuổi? Dạ mẹ bệnh. Ngày xưa thì có mẹ thì mẹ lo, buồn gì thì cũng chạy về với mẹ. Còn bây giờ thì không có mẹ nữa nên cũng tội lắm. Em nghe nãy giờ em thấy sao? Chung là em nghe vợ em nói vậy cũng nghe cũng thấm. Mốt sau này chắc phải an ủi vợ và quan tâm vợ nhiều hơn. Thực sự nãy giờ nghe cái tâm sự của em á, chị bị xúc động á. Thực sự là chị muốn khóc.
hiểu không? Quá tội nghiệp. Em biết cái bản thân em tính tình em hơi yếu đuối, nhưng mà cái bản Không, thân em vượt qua được là em quá là hay, quá bản lĩnh luôn. Bây giờ á, Nhật nghe rồi thực sự em nghe rồi em cũng sót đúng không? Dạ. Cái công việc của Nhật á, thì thực ra có những cái điều cũng không thể chia sẻ được, Dạ. mà chỉ có thể giữ trong lòng thôi, chị nói như vậy. Thành ra là bản thân Nhật á, cũng sẽ rất dễ bị áp lực. Cho nên nếu mình hiểu được bản chất của vấn đề á, thì mình sẽ có thể mình dung hòa được cuộc sống. Thì bây giờ chị chỉ nói như vậy nè, riêng về em, rất chia buồn với em là mẹ vừa mới mất. Dạ. Và chắc chắn là khi mẹ mất thì em rất là buồn đúng không? Buồn Dạ, khủng em sốc khiếp lắm. Dạ. là bởi vì một cái chỗ dựa tinh thần cho em quá lớn mà bây giờ mất đi. Thì em phải nhớ là cái đứa con của em nó cần em tới mức nào. Dạ. Bé sẽ cần em khủng khiếp, cần em gấp 100 lần là em cần mẹ bây giờ. Là bởi vì sao? Em lớn rồi, mẹ bây giờ là chỗ dựa tinh thần, nhưng còn cái đứa con của em á, em là tất cả đối với nó. Dạ. Cho nên bây giờ em đã vượt qua được rồi, chị khuyên em đừng để bị lặp lại như vậy nữa. Dạ. Bằng cách xác định lại cái cuộc sống của mình bây giờ, ngoài cái sống cho mình phải sống vì ai? Đầu tiên sống cho con. Và em phải biết thương bản thân em. Chồng là một người đồng hành với mình đi suốt cuộc đời, chứ không thể là mình được. Em hình dung không? Chồng là một người đồng hành với mình sẽ góp ý, mình sẽ làm sao để cho chồng mình tốt hơn. Dạ. Thì bây giờ á, anh ấy không có thích nghe cằn nhằn, anh ấy thế này thế nọ thế kia, mình bớt đi, mình dành cái thời gian đó cho con mình, bởi vì Dạ. mình đã tự vượt qua được rồi. Dạ. Đó là về phía vợ. Còn về phần Nhật á, nghe tâm sự của vợ rồi đúng không? Dạ. Thì bây giờ á, chị mong là mình phải nhớ là khi mình có chuyện gì xảy ra, cái người bên cạnh mình là ai? Đầu tiên là cha mẹ mình, sau đó là vợ mình thôi. Em nhớ vậy thôi, là tự động em sẽ làm sao để cho vợ em bớt khổ. Dạ. Hiểu không? Dạ, Cho em cảm cười ơn đi, chị. đẹp quá mà đừng để khóc. Chị rất là muốn chia sẻ với em. Dạ. Rồi bây giờ tới Nhật. Em xin hứa với vợ em là Nhìn Từ- vợ mình chứ nhìn từ- gái chứ. từ nay về sau sẽ lo lắng, quan tâm. Ôm vợ cái đi. Tôi ôm vợ coi cậu được mà cậu cũng ôm được à? Rồi, ok. Chúc hai bạn mãi mãi hạnh phúc nha. Nhớ giữ lời hứa nghe. Yên mà xấu lắm thì ghét cái chuyện nổ nổ nữa kia. Quen thì quen theo kiểu như trả thù đàn ông thôi. Mời quý vị dành tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Rồi, xin chào hai em. Mời hai em giới thiệu về mình. Chào chị Hồng Vân và anh Quốc Thuận. Em tên là Võ Sĩ, em 24 tuổi, em đến từ Bà Rịa Vũng Tàu. Em làm nghề gì? Em làm nghề sửa xe máy. Rồi, mời em. Dạ chào anh Quốc Thần và chị Hồng Vân ạ. Em tên là Phượng, hiện em là giáo viên mầm non. Em cũng đến từ Bà Rịa Vũng Tàu. Hai em là đã lấy nhau lâu chưa? Dạ hai chị em lấy nhau được 1 năm ạ. Tụi em đã có em bé chưa? Dạ hiện đang có trong bụng. Mấy tháng rồi cô? Dạ được 6 tháng ạ. 6 tháng rồi. Wow. Chúc mừng. Ô, nhưng mà tôi nhìn vô tôi không biết luôn á. Trời ơi, ta có bầu người ta eo thấy sợ không? Còn đây dòng eo đâu rệ. Không thấy đâu. Không thấy. Không có thấy miếng nào nữa. Thế này tụi em đều là sống ở Bà Rịa Vũng Tàu hết đúng không? Dạ. Dạ. Rồi câu chuyện yêu đương bắt đầu từ khi nào? Vợ em là có em gái là quen bạn của em. Bữa đó là rủ xuống thành phố Bà Rịa chơi. Rồi cái em thấy ngồi trong nhà, em hỏi em gái là ủa người trong nhà là ai? Kêu là chị. Chị có bồ chưa? Kêu chưa, đang nhà có mình à. Cái chuyện bạn em kêu là chở chị đi chơi chung luôn. Lúc đầu là chưa có chịu nói chuyện em đâu. Ngồi trên xe người ta mà không nói chuyện với người ta Dạ, là sao? ngồi em ru à. Không biết nữa, thì ghét nhìn mặt cũng ương. Yên mà xấu lắm. Mà đi mà nói chuyện nổ nổ nữa kia. Thôi em không nói chuyện nữa. Nổ cái gì? Em có thể khai em cho biết. Nói nhiều lắm, kêu lúc ở nhà có một cái nhà mà dám kêu 2-3 cái nhà vậy đó. Rồi xe kêu anh nhiều xe lắm, 2-3 chiếc vậy đó. Sao em nghe ghét quá. Nghe ghét quá không thèm nói chuyện nữa. Rồi, ảnh còn nổ cái gì hơn cái vụ đó nữa không? Chắc không. Không phải không? Nổ nó bởi Vậy vì là nổ quá rồi. Nổ banh ngày lòng chợ rồi. Đó. Một nhà mà cứ 2-3 nhà là... rồi nhưng mà ghét rồi thì sao mà yêu được? Anh cua dữ quá, cứ tới nhà kêu đi chơi miết vậy đó. Xong con em gái em cứ chăm chọc vào kêu thôi quen đi.
Cái em mới nói là quen thì quen theo kiểu như trả thù đàn ông thôi. Cái này tại ghét đàn ông lắm. Tại sao lại ghét đàn ông? Dạ tại hồi đó em cũng có một mối tình hai đứa quen nhau cũng được 4 năm. Em vô tình phát hiện ra là ảnh có người thứ hai ở trên Sài Gòn á. Em biết cái thôi em từ đó đi là em không thích đàn ông nữa. Không thích đàn ông nữa. Dạ. Vậy thì tại sao lại dính phải cái ông mà đen mà bị cái nổ nữa? Tiêu dữ quá mà. Chắc tại nổ quá rồi cứ bám riết như cái đuôi vậy nên là quen luôn. Ủa võ sĩ, em phải dùng cái cách gì đó để mà hạ knock out bà này. Bạn em thường thường nó hay kêu là Sĩ nó xấu trai mà nó bu dai. Bu dai, bu dai. Bu cách nào bọn cưới được cái bà vợ đẹp quá trời quá đó vậy hả? Em xin được số điện thoại cái là cứ tối tối em tới đầu hẻm nhà, cứ ngồi em gọi điện nhắn tin. Cứ đồng ý giờ nào là em chở đi giờ đó. Cái là anh có mặt liền rồi đó. Dạ. Ông bu bao lâu thì ông dính vậy? Khoảng tầm gần 2 tháng. Bao lâu thì em cưới nhau? Dạ khoảng gần 1 năm sau. 1 năm sau, trong Dạ. 1 năm đó thì chuyện tình của các em như thế nào? Có đẹp như vần thơ không? Dạ không. Chia tay mấy lần? Dạ Sao kỳ chia vậy? tay nhiều lần. Mỗi Và- lần chia tay như vậy thì ai là người chủ động làm huề? Em là thường là chủ động hết, tại tính em nóng á. Lúc cãi nhau cái là em buông vẩy em đứng em đi à. Nóng là vung vẩy đứng lên đi vậy hả? Không, em buông vẩy không phải kiểu đó mà em đập cả điện thoại luôn. Trời ơi, đập đó giờ mấy cái rồi? 4 cái rồi. Mà thiệt lòng đi, ngoài đập điện thoại ra có đập em không? Dạ không, chưa hề đến em, tập điện thoại em thôi. Rồi đập điện thoại, rồi con làm gì nữa không? Dạ có một lần anh ghen ghê lắm. Bữa đó là hỏi anh có lên trên phòng trọ của em chơi không? Thì anh kêu là không. Xong rồi cái anh không lên thì thôi, trong phòng của mọi người đi chơi chung rồi cái ổng lên bất tử, ổng thấy cái tự nhiên ghen vậy rồi vô chửi vợ rồi nói là quen được thì quen, không quen được thôi chia tay. Chứ quen gì mà hai ba ông vậy. Cái em nói hai ba ông đâu ra nhiều vậy. Xong rồi mấy người kia cũng nói vậy đó mà không chịu nghe. Xong rồi cái vô kêu vô phòng hai vợ chồng nói chuyện rồi đập điện thoại em. Xong rồi đòi đập đồ tùm lum gì, đập đầu tự tử đủ thứ kiểu luôn, đủ hình thức luôn. Đòi tự tử đó hả? Dạ. Mấy lần? Dạ 2 lần, một lần sau cưới. Lần sau cưới nó ghê hơn. Kể cho nghe coi. Dạ ai kể? sau khi cưới là chồng em cũng dạng như là nói xạo, em cũng phát hiện ra. Sao em mới hỏi là sao nói xạo em? Thì ông kêu không có. Xong rồi xuống dưới nhà em á, ông mới nói với mẹ là em thế này thế kia. Ý là đổ hết tội lỗi lên đầu em vậy đó. Em tức quá em xách đồ em đi luôn. Lên nhà bạn ở 3-4 ngày vậy đó. Ông đi tìm không được, xong rồi ông gọi điện thoại. Cái em cũng không nghe máy. Xong rồi ông lên trường chỗ em làm á, thì ông mới kêu là bây giờ sao muốn gì? Cái em bảo là muốn gì là muốn cái gì? Xong hồi kêu mày giờ mày có nói không? Cái em kêu giờ không nói làm gì? Cái xong Ủa ai kêu mày? chồng em kêu vợ bằng mày. Sao em Ôi giờ hỏi mày nói không? Cái nào không? Cái nói giờ mày muốn tao chết đúng không? Nó, chết đi, chết được chết đi, không quan tâm. Xong anh chạy thẳng xe ra bờ tường ngay trường em, anh tông một cái gì đó. trời ơi trời ghê vậy. Rồi có bị gì không? Ủa là đập đầu xe chứ? Dạ không, tông thẳng cả xe lẫn người Xe luôn. vô tường luôn. Ghê Xong quá rồi à. tường mà bể tường luôn nhưng mà ổng không bị gì hết. Xong rồi em chạy ra thấy ổng xỉu vậy sợ quá cái cũng khóc. Nhưng mà anh ơi em tỉnh lại em biết lỗi thôi, em tha lỗi với anh. Rồi cái tỉnh liền. Rồi em xỉu luôn. Thôi tức là xỉu trước phải không? Ủa mà lúc đó là em có xỉu thiệt không mà làm giả xỉu? Không, em xỉu thiệt. Lúc đó em chỉ nghe thoáng thoáng là vợ em xin lỗi em không có vậy nữa đâu, em không bỏ nhà đi nữa đâu. Rồi cái tự nhiên em có cảm giác giống như vật gì đè lên người em. Rồi hai vợ chồng cùng xỉu. Dạ em xỉu xong rồi được mấy chị đồng nghiệp trong trường đưa đi cấp cứu. Đi Có đưa ổng không? Dạ không. Không. Dạ không, không đưa. Vậy có tự xỉu tự tỉnh hả? Dạ tự tỉnh. Ủa xỉ lúc đó em có xỉn không vậy? Dạ không. Để hỏi cái suy nghĩ gì lúc em suy nghĩ sao mà em lại quyết định làm cái điều đó? Lúc đó thì em suy nghĩ là thôi chắc duyên tới đây hết rồi, thôi thà chết cho xong. Trời ơi. Chịu, nhưng mà ý chị hỏi là cái đó là em muốn hù hay là em thực sự muốn chết cho rồi? Lúc đó em muốn chết cho xong. Cái đó muốn chết xong. Rồi chị hỏi vợ nè, ví dụ như bữa đó mà nó không phải là nó xỉu vậy mà nó chết luôn rồi em tính sao? Chắc lúc đó em hối hận cả đời luôn. Hối hận cả đời đúng không? Dạ. Thôi nha, đừng bao giờ có lần thứ ba nha. Thật sự tội nghiệp thiệt, em cũng xỉu, anh này cũng xỉu. Ê nói nghe nè, rồi bữa giờ còn đập đầu nữa không? Dạ còn. Trời má ơi, đập đầu cá đốc. Mà sao em không phải đập đầu vậy? Không, lần này Đầu nè, hỏi nè, có cái gì có thẹo đây không? dạ không. Rồi chắc dùng thiết đầu công hay sao rồi? Chắc chơi chiêu dùng vợ. Mỗi lần em giận lên là cứ vậy á. Thôi đừng có vậy. Em đập đầu rồi đó,
rủi bữa nào em đập trúng cái dây thần kinh, chết nó không chết mà sống nó không sống rồi sao? Rồi con em làm sao? Từ lúc đó em suy nghĩ lại là em không có đập thiệt nữa, em đập giả bộ. Trời má ơi, đập thấy không? Thôi mà thôi bỏ đi nghe. Bây giờ mọi người có đồng ý là bây giờ bắt anh chồng phải hứa là bỏ không nào? Đó. Giờ đứng lên hứa vợ đi. Từ giờ trở đi á là anh hứa với vợ anh không có đập đầu nữa, cũng không có đập đồ nữa. Bắt tay đi, bắt tay nhau đi, mọi người làm chứng nha, mọi người làm chứng á. Thấy không? Đó, có bằng chứng đó, anh hứa với em anh không có đập đầu, không có đập đồ nữa. Rồi, bây giờ kể cho anh với chị Vân nghe, sau khi cưới nhau về, ông này ngoài cái chuyện mà ông giận lên ông đập đầu, ông còn cái tật xấu gì nữa? Dạ còn nhiều lắm. Nhiều để kể gì? Gái chán bắt đầu nghiến răng. Có bữa nghiến răng em tức quá em ngủ không được, em đem tán cho mấy cái. Kêu vậy không thèm dậy nghiến nữa, nghiến tới sáng luôn. Đến khi mà em đi làm rồi em vẫn còn nằm nghiến mà. Nhiều khi hỏi anh ngủ sao anh nghiến răng mà anh không nghe hả? Anh ngủ biết gì đâu, anh ngủ thấy im ru à, không nghe tiếng động gì. Ngáy là bệnh lý. Bệnh lý chứ không phải tật xấu rồi. Dạ. Bỏ qua. Rồi tật xấu gì nữa? Dạ, hai vợ chồng cãi nhau thì anh cứ xưng mày tao miết à. Cái đó nó không phải tật xấu mà là cái tật quá xấu luôn. Hiện tình một người phụ nữ đẹp như thế này nè, xinh như thế này mà kêu bằng mày được thấy thiệt. Mọi người có đồng ý không? Nhiều khi vợ chồng cãi nhau á, tính em ít nói em mới nói, em càng im nói càng dữ anh. Bây giờ anh vậy đúng không, anh vậy. Em tức quá em chịu hết nổi rồi, em quay bây giờ mày muốn gì? Em nói đúng một tiếng là im phăng phát luôn, là không nói lại, em cũng im luôn, em bỏ em đi chỗ khác em ngồi. Rồi hồi cái em về rồi đầu em mới suy nghĩ em xin lỗi. Thiệt ra đó, cổ không phải sợ em đánh đâu, mà cổ im là bởi vì cổ bị tổn thương đó. Dạ đúng. Tổn thương cái từ mày đó. Em cũng biết về em xin lỗi rồi. Thôi giờ xin lỗi nó đi, rồi hứa nó đi. Hứa nó nha. Tại vì tôi là tôi cực kỳ ghét đàn ông kêu phụ nữ bằng mày, đúng không? Rồi hứa cái nó đi. Bây giờ anh hứa với vợ, anh chị, đó. hứa với mọi người Rồi. là từ giờ trở sau là có nóng cỡ nào cũng không kêu em bằng mày, kêu bằng cưng thôi. Ồ, nhớ nha, nhớ nha. Đó. Thiệt, nhiều khi em thử đi, cái cơn mà đang lên vậy đó, thay vì á bây giờ mày muốn cái gì, cái tự nhiên em gào lên, bây giờ cưng muốn cái gì, cái tự nhiên cục diện thay đổi. Em mắc cười. Dạ. Em mắc cười liền đúng không? Cười, cái vợ Là cười, thôi, cái chồng sao cười được chứ. về luôn. Rồi, xin cảm ơn em nha. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân được chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên, trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Biflex giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm viên uống sáng da mờ thâm nám Sakura Placenta của dược phẩm Sakura trị giá 2.280.000 đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùa nồi kèm theo một cặp vé xem kịch ở tại sân khấu Người Đẹp Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nha. Nghe kỹ nha. Hai vợ chồng trả lời phải thiệt giống nhau nha. Kỹ nha. Điều lãng mạn nhất mà chồng làm cho vợ là gì? Cái hẹn. Rồi chuẩn bị, mấy qua. Rồi. Điều mà Nhất làm cho vợ lãng mạn nhất đó chính là mở ra nấu ăn, lần đầu tặng áo. Trời ơi chết quên. Rồi lần đầu tiên võ sĩ làm gì cho Phượng? Giặt đồ cho vợ. Hôn. Trời ơi chết quên luôn. Xin mời chú võ sĩ và chú bộ đội, hai người bước lên một bước rồi nhìn nhau và quánh tù xì nhau. Rồi 1, 2, 3. Rồi xong. Rồi xong. Và bây giờ vợ chồng của chú bộ đội sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu này. Chồng anh chọn màu hồng đấy. Màu hương. Đó. Võ sĩ màu gì? Màu vàng. Màu vàng. Rồi chị màu đỏ. Tôi màu xanh. Đó. Rồi. Rồi tụi em lên đi. Ai thùng nào thì cứ bước lên nha. Mời quý vị chúng ta cùng đếm nào. 1. Wow. Mời hai cặp vợ chồng chúng ta đặt tay lên thùng, chuẩn bị mở nào. Khui thùng. 1, 2, 3 khui. Mời quý vị
chúng ta hãy nghe câu hỏi của chị Hồng Vân. Biết đâu chừng chúng ta sẽ là người nhận được phần quà. Đó chính là một bộ sản phẩm sữa dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng. Câu hỏi như sau: người chồng của cặp đôi thứ hai tên là gì? 1. Võ sĩ. 2. Tiến sĩ. 3. Nghệ sĩ. Dạ. Có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Hồ quá đơn giản câu nào, đúng không? Hãy nhanh tay gửi câu trả lời về, biết đâu bạn sẽ là người nhận được phần quà của chương trình Vợ Chồng Son. Chương trình Vợ Chồng Son xin cảm ơn nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm đã đồng hành cùng với chúng tôi. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.